있기를 축복합니다. Tôi chúc phước cho Sunny cũng được gửi đến dân san. 자, 아이들이 이렇게 시간이 흐르면 성장하게 되는데 육체적으로 키가 크고 또 몸이 커집니다. Một em bé, một trẻ em thì được theo thời gian thì được lớn lên về mặt thể chất cũng như là về mặt tinh thần. 정신적으로도 합리적으로 이렇게 생각하고 또 의지를 갖고 이렇게 행동하게 됩니다. Và về mặt tinh thần thì trẻ em bắt đầu hành động với những suy nghĩ và có những cái ý định hợp lý hơn khi được tăng trưởng. 이처럼 올바른 성장은 너무너무 좋은 일이에요. Nên cái việc tăng trưởng, được trưởng thành, đó là một điều rất là tốt lành mà Chúa ban cho. 그러므로 우리 믿음도 올바로 성장해야 되는 것입니다. Vì vậy thì đức tin cũng được tăng trưởng, giống như là thân thể được tăng trưởng. 이 믿음이 올바로 성장하면 하나님도 기뻐하시는 것입니다. Đức tin được tăng trưởng một cách đúng thì Đức Chúa Trời sẽ rất đẹp lòng về đức tin đó. 하나님과의 신뢰 관계가 쌓여지고 기도로 교통하면서 하나님의 뜻을 이루면서 우리가 살아가게 되는 것입니다. Và khi đức tin được tăng trưởng, được phát triển thì dẫn đến việc chúng ta sẽ hết lòng tin cậy Chúa, được tương giao với Chúa thông qua sự cầu nguyện và sống một đời sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 육신적으로도 자랄 뿐 아니라 이 정신적으로도 그리스도 안에서 자라나야 되는 것입니다. Và không chỉ là cơ thể mình được tăng trưởng, được lớn lên, nhưng mà đức tin cũng được tăng trưởng và được lớn lên. 그리고 제가 지금까지 살아본 결과 작게 살았지만 지금까지 살아본 결과 예수 잘 믿고 교회를 섬기는 그러한 삶이 가장 최고 중에 최고구나라는 것을 다시 한번 깨닫는 것입니다. Và tôi nhận biết rằng một cuộc đời được hết lòng tin cậy Chúa Giêsu, hết lòng hầu việc Đức Chúa Trời, hết lòng gây dựng hội thánh và truyền bá phúc âm, đó là cuộc đời được ý nghĩa nhất và tuyệt vời nhất. 아멘. Amen. 그 가치가 여러분에게도 소중한 가치가 되시기를 소망하겠습니다. Nên tôi mong ước rằng tất cả quý hội thánh cũng sẽ sống một đời sống phục vụ Đức Chúa Trời, sẽ là giá trị quý nhất cho đời sống của chúng 이처럼 ta. 하나님께서는 우리가 올바른 신앙의 성장을 이루면서 자라나기를 원하세요. Và Đức Chúa Trời thì mong muốn chúng ta được lớn lên, được tăng trưởng ở trong đức tin. 에베소 4장 15절 오직 사랑 안에서 참된 것을 하여 범사에 그에게까지 자랄지라 그는 머리니 곧 그리스도라. Chúng ta cùng đọc trong Ê-phê-sô đoạn 4 câu 15. Nhưng Ngài muốn chúng ta nói ra sự thật trong tình yêu thương để chúng ta được tăng trưởng trong mọi phương diện hướng đến Đấng Christ là đầu. Amen. 아멘. 예수님께까지 작은 예수가 되라는 얘기예요. 예수님까지 이르러 성장하라라고 말씀해 주고 있는 것입니다. Lời Chúa phán với chúng ta rằng đó là chúng ta phải được tăng trưởng trong mọi phương diện hướng đến Đấng Christ là đầu. 예수 믿고 구원 받으며 Nếu chúng ta đã tin nhận Chúa và 하나님 nhận được 잘 sự cứu rỗi, 섬기고 hết lòng hầu việc Đức Chúa Trời, 교회를 세우고 rồi xây dựng hội thánh 복음을 나타내기를 원하고 계시는 và 것입니다. truyền bá phúc âm. 아셨죠? Ngài muốn chúng ta sống đời sống như vậy. Amen. 예수님 잘 믿는 그런 작은 예수로 그의 형상으로 자라나시기를 축복하겠습니다. Một lần nữa tôi chúc phước cho tất cả quý vị, chúng ta sẽ được tăng trưởng, trở nên giống như Chúa Giêsu nhỏ, theo hình ảnh của Chúa Giêsu, hướng đến Chúa Giêsu. 이렇게 성장하기 위해서는 이게 먹는 것처럼 우리에게 영양소가 필요합니다. 첫째로 말씀을 받으라입니다. Giống như cơ thể phải ăn thức ăn thì mới được tăng trưởng, thì để có đức tin được tăng trưởng thì chúng ta thứ nhất là phải nhận lấy lời của Chúa. 살다가 보면 이렇게 신체적으로 좀 이렇게 장애가 있는 분들 만나지만 그 어렵지만 힘들지만 그래도 열심히 사는 사람들 많이 찾아볼 수 있습니다. Trong cuộc sống thì quý vị có thể dễ dàng nhìn thấy rằng có nhiều người khuyết tật nhưng mà vẫn mạnh mẽ và sống tiếp bất chấp những cái sự khó khăn hay là bất tiện về mặt thân thể của họ. 그러나 정신적으로 올바르지 않으면 살아갈 수가 없어요. Thế nhưng nếu một người mà không được khỏe mạnh về mặt tinh thần thì sẽ không thể tự mình sống sót được. 그 정신 착란증 같은 거, 또 한 가지에 몰두해서 그렇게 중독 중에 빠지는 것, 또 우울한 마음을 갖는 것, 이 정신적으로 피폐해지면 그 삶이 파괴되고 성장이 멈추게 되는 것입니다. Có các bệnh lý về tâm thần như là rối loạn tâm thần, rồi bị nghiện ngập mà không thể thoát ra khỏi một cái điều gì đó, bị ám ảnh, rồi bị trầm cảm, gây suy nhược tinh thần, hủy hoại chúng ta và ngăn cản chúng ta được tăng trưởng và phát triển. 그래서 하나님께서는 우리에게 그 성장을, 영적인 성장을 계속 이루어 주시기 위해서 교회를 세우시고 말씀의 터 위에 우리를 거하게 해 주시는 것입니다. Chính vì vậy mà Chúa đã thiết lập hội thánh, đó là hội mà âm phủ không thể nào thắng được, và ban cho chúng ta lời Chúa để chúng ta có thể được tỉnh thức về mặt tâm linh.
이 교회의 터 위에 서 있으면 음부의 권세가 이기지 못하는 것입니다. Và lời Chúa phán rằng đó là hội thánh thì quyền lực âm phủ không thể nào thắng được hội thánh. 하나님의 말씀이 있으면 말씀을 받으면 마음도 생각도 육체적인 그런 소욕도 우리가 지켜낼 수 있습니다. Bởi vì nếu chúng ta có lời của Chúa, nhận lấy lời của Chúa thì tấm lòng được bảo vệ, suy nghĩ được bảo vệ và thậm chí là có thể tránh khỏi những ham muốn của xác thịt bằng lời của Đức Chúa Trời. 그 이스라엘 백성들이 출애굽한 다음에 그 마음의 갈급함, 어떻게 해야 될지 그 광야 가운데 혼돈된 마음을 금송아지 우상을 만들어서 해결하려고 했습니다. Sau khi dân Israel ra khỏi Egypto và họ vào trong nơi đồng vắng và chờ đợi Môi-se nên rất lâu nên là bị bối rối và họ bắt đầu làm một tượng con bò vàng để mà thờ phượng. 그들이 하나님께로 인도함을 받았는데 금송아지가 우리가 섬길 하나님이다 라면서 막 돌면서 춤을 추고 기뻐했습니다. Họ nhảy múa xung quanh cái con bò vàng đó và rất là vui mừng hớn hở rồi nhảy múa và nói rằng đó là thần, đó là Đức Chúa Trời đã dẫn họ ra khỏi xứ Egypto. 금송아지가 우리를 인도하신 하나님이다. 그렇게 외치게 되었습니다. Họ la lớn lên với nhau rằng đó là họ hò hét, đó là đây là thần. Họ chỉ về cái con bò vàng đó và nói là đây là thần đã dẫn chúng ta ra khỏi Ai Cập. 아마 그 시대에 이스라엘 백성들은 이게 죄인지도 잘 몰랐을 거예요. 우리는 지금 말씀을 알기 때문에 말씀 위에 서 있기 때문에 그것이 죄라는 것을 당연히 알고 있는 것이죠. Ngày nay chúng ta sẽ nhìn hình ảnh của dân Israel và biết ngay rằng đó là tội lỗi, nhưng có lẽ rằng chính dân Israel trong lúc đó họ không biết rằng họ đang phạm một tội rất nghiêm trọng đối với Đức Chúa Trời. 그러므로 말씀 위에 서 있는 것이 너무너무 중요한 것입니다. Vì vậy mà chúng ta biết rằng nhận lấy lời của Chúa, nhận biết lời của Chúa là điều vô cùng quan trọng. 하나님 그 죄를 물어서 징계를 하셨는데 3천 명이 죽을 수밖에 없었습니다. Và trong sự kiện đó thì có 3.000 người đã bị chết. 그 하나님께서는 그 일이 반복되지 않도록 말씀, 그 율법을 주시고 또 율례를 주시고 그런 도덕적인 그런 규칙들을 그렇게 주셔서 이스라엘 백성들의 정신을 깨우쳐 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã muốn đánh thức tâm linh, tâm trí của họ bằng cách là ban cho họ lời của Ngài, tức là luật pháp, những quy luật, những điều răn để họ không phạm tội như vậy một lần nữa. 말씀을 받았으니 헛된 우상에 마음을 빼앗겨서는 안 되는 것입니다. Nếu không nhận lấy lời của Chúa thì không thể nào trừ bỏ đi những sự thờ cúng thần tượng ở bên trong tấm lòng. 저와 여러분들도 말씀 위에 서 있으니 예수 그리스도의 터 위에 교회 위에 서 있으니 헛된 우상에 마음을 빼앗겨서는 안 되는 것입니다. Nếu tôi và quý vị chúng ta được đổ đầy bằng lời của Đức Chúa Trời thì chắc chắn rằng sẽ không bị cám dỗ để mà thờ phượng những hình tượng hư không. 하나님 예수 잘 믿고 하나님 잘 섬기면서 믿음의 사람으로 성장해야겠구나 각오해야 되는 것입니다. Và chúng ta sẽ quyết tâm sống một đời sống nhận lấy lời của Chúa và quyết tâm sống đời sống chỉ tin cậy Chúa Giêsu và chỉ thờ phượng Chúa mà thôi. 한국에서 이렇게 사역할 때 이 가정의 신방을 가보면 그 정신적인 그런 지체장애들, 뇌성마비들, 다운증 혹은 가진 부모님들 계세요. 그러면 저도 거기 가서 너무너무 마음이 아파요. Khi tôi hầu việc Chúa ở tại Hàn Quốc thì có những lần đi thăm viếng các gia đình mà những gia đình có những người bị khuyết tật về mặt trí tuệ, bị bệnh đau hoặc là bị bại não thì tấm lòng của tôi rất là đau đớn khi mà thăm những cái gia đình mà có những người thân như vậy. 왜 마음이 아프냐? 육체적으로는 막 장성한 막 성인이에요. 그런데 정신 연령은 10세 아니면은 뭐 3세 그렇게 어린 나이에 그런 수준의 정신 연령을 갖고 있습니다. Tại vì sao tôi lại đau lòng như vậy? Bởi vì cái hình dáng bên ngoài thì có vẻ là hình dáng của người trưởng thành. Thế nhưng mà tâm trí của những cái người đó thì chỉ là 3 tuổi hoặc là 7 tuổi, như là một tâm trí của một em bé mà thôi. 그러므로 정신적으로 성장하지 못하면 계속 일평생 돌봐줘야 되는 그러한 삶을 살아야 되는 것입니다. Và một người nếu không có được phát triển về mặt tâm thần, về mặt tinh thần, trí tuệ thì sẽ suốt cuộc đời phải cần có một người luôn luôn phải chăm sóc và luôn luôn giúp đỡ mình trong mọi cái công việc, mọi cái sinh hoạt hàng ngày. 그 어머니 부모님의 마음을 헤아리셔서 여러분들도 주변에 그런 분이 있다면 한 번 더 그리스도의 사랑으로 돌봐주시고 또 힘을 주는 그러한 말을 격려의 말을 해주시면 좋을 것 같습니다. Nên mong ước rằng nếu quý vị gặp một cha mẹ nào có con cái như vậy thì chúng ta hãy cầu thay khích lệ cho họ và bày tỏ tình yêu thương của Chúa cho gia đình đó. 하나님의 마음도 부모의 마음과 같습니다. Và tấm lòng của Đức Chúa Trời chính là tấm lòng của cha mẹ hướng về con cái. 한결같이 우리 자녀들이 믿음을 가지고
미래를 잘 살아가길 원하고 계시는 것입니다. Và tất cả những gì mà bậc cha mẹ mong muốn cho con cái mình đó chính là con được lớn lên và có thể sống một đời sống tự lập ở trong tương lai. 하나님 나라의 끝까지 이기는 자로서 참여하기를 원하고 계시는 Và 것입니다. tấm lòng của Đức Chúa Trời đó là muốn chúng ta được lớn lên và được tham dự vào trong vương quốc của Ngài. 오늘 많은 사람들이 신앙적으로도 성장은 했지만 정신적으로 믿음으로 성장하지는 못하고 멈춰 있는 경우가 있습니다. Chúng ta có thể thấy rằng có nhiều người ngày nay đã lớn tuổi, thế nhưng mà đức tin lại không được phát triển và chỉ dừng lại ở mức độ của thuộc linh thì chỉ là những trẻ em mà thôi. 하나님께서 도움을 주려고 해도 자기 교집으로 또 자기 힘으로 해결하려는 그런 모습을 갖고 있습니다. Đức Chúa Trời thì rất là muốn giúp đỡ, thế nhưng mà nếu như mà trong tâm linh giống như là đứa trẻ thì cứ muốn là tự mình làm và cố chấp để mà mình muốn tự làm. 그래서 언제까지 기저귀 채우고 젖병 물려줄 수 없기 때문에 성장하라고 하나님께서 채찍을 인생의 매를 드실 때도 있습니다. Cho nên có lúc mà Chúa cũng phải dùng đến roi vọt, Chúa đánh roi để mà có thể được quay trở lại, được lớn lên, được tăng trưởng. 그러므로 여러분들이 결단하고 돌이켜서 내가 말씀을 받으며 살아야겠다 각오하면서 작은 예수로 성장하시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho tất cả quý vị, chúng ta sẽ trở nên là những người được tăng trưởng trong đức tin, là những người sẽ nhận lấy lời của Chúa và được lớn lên. 하나님 말씀을 늘 주일 예배 또 새벽 예배 늘 받잖아요, 여러분들. Quý vị thì luôn luôn nhận lấy lời của Chúa đúng không ạ? Mỗi ngày Chủ nhật quý vị lắng nghe lời của Chúa, rồi mỗi buổi sáng sớm quý vị cũng được thức dậy để nghe lời của Ngài. 그 말씀을 받고 그냥 흘려버리지 말고 나의 영양분으로 삼아서 그 말씀을 경청하고 그 말씀을 준행하는 그러한 믿음의 성도로 성장하시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho quý vị không phải chỉ lấy nghe làm đủ, nhưng mà chúng ta sẽ luôn luôn nhận lấy lời đó làm lời mà Chúa ban cho chính chúng ta mỗi buổi sáng sớm, mỗi buổi 여러분 Chủ nhật. 믿음으로 살면은 하나님 미래를 열어주시기 시작하는 것입니다. Và khi quý vị nắm lấy lời của Chúa thì bắt đầu tương lai của quý vị được mở ra. 왜냐하면 말씀에 서 있기 때문에 하나님이 배경이 되어 주시는 거예요. Bởi vì khi chúng ta được nắm chắc trong lời của Chúa thì nhận biết rằng chính Đức Chúa Trời là đấng ở phía sau là vừa giúp cho chúng ta. 하나님의 영광을 위해 살아가는 하나님의 백성들, 하나님의 자녀들에게 하나님께서 더 좋은 일을 계획하시고 응답해 주시게 되는 것입니다. Và khi chúng ta nhận biết rằng chúng ta có Đức Chúa Trời và là con cái của Đức Chúa Trời thì chắc chắn rằng Chúa có kế hoạch thật tốt lành và Ngài dẫn dắt chúng ta đến những điều tốt lành. 그 말씀이 살아 운동력 있는 권세가 되어서 우리 마음에 기쁨을 주시게 되는 것입니다. Và bởi lời của Đức Chúa Trời đem đến cho chúng ta sự hiểu biết sâu sắc về Đức Chúa Trời và có tấm lòng vui mừng. 그 말씀은 세상이 줄 수 없는 그러한 기쁨이에요. Lòng vui mừng từ nơi lời của Chúa đó là sự vui mừng mà thế gian này không thể ban cho được. 구원의 감격과 đó là lòng 감동으로 cảm động, cảm 우리를 kích Chúa về 찾아오셔서 ơn điển cứu rỗi 어떤 của Ngài. 상황이든지 우리가 thì 그 chúng ta ghi 말씀으로 nhớ ơn điển đó, 이기고 또 ghi nhớ lời của 이기고 Chúa thì được 또 đắc thắng, 승리할 được 수 khắc phục 있도록 mọi hoàn cảnh, 우리를 mọi sự 격려해 khó khăn ập 주시고 đến trong cuộc 배경이 sống. 되어 주시는 Bởi vì 것입니다. nhận biết rằng có Chúa đang vừa giúp chúng ta. 그러므로 늘 우리 교회에 흘러나오는 그 말씀을 통해서 성장하는 여러분 되시기를 축복하겠습니다. Nên một lần nữa tôi xin chúc phước cho quý vị sẽ luôn nhận lấy lời của Chúa để được tăng trưởng trong đức tin. 세상 허탄한 소식에 귀 기울이지 말고 하나님 말씀을 늘 경청하고 그 말씀을 준행하면서 살아가시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho lỗ tai của quý vị không phải là chỉ nghe tin tức của thế gian, nghe theo thế gian, nhưng mà hãy lắng nghe lời của Đức Chúa Trời. 예수 잘 믿고 하나님 잘 섬기며 교회를 세우고 복음을 전하며 살아가시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho quý vị, chúng ta sẽ hết lòng tin cậy Chúa Giêsu, hết lòng hầu việc Đức Chúa Trời, hết lòng gây dựng hội thánh và hết lòng truyền giảng tin lành. 그럴 때 진정 인생의 의미 있는 기쁨이 나에게 찾아와서 하나님께서 복 주고 복 주며 번영하는 아브라함의 축복으로 덧입혀 주시게 될 줄 믿습니다. Thì lúc đó tôi tin chắc rằng chính Đức Chúa Trời sẽ ban cho chúng ta sự vui mừng và lòng cảm động khi chúng ta được hầu việc Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 둘째로 우리가 성장하기 위해서 작은 예수로 성장하기 위해서 성장의 노력이 필요합니다. 노력이. Điều thứ hai để chúng ta được tăng trưởng thì cần có sự nỗ lực. 오늘 여러분들이 예수 그리스도의 작은 예수로 그 형상으로 닮아가겠다고 진지하게 결정했다면 이 예배로 달려 나오셨다면 계속해서 노력해야 되는 것입니다. Nếu tất cả quý vị chúng ta đã quyết tâm đó là sống một đời sống trở nên giống như là Chúa Giêsu nhỏ thì chúng ta phải luôn luôn hướng về Chúa Giêsu chứ không phải là hướng về thế gian này. 옛 나쁜 습관을 버리고
미래를 향한 좋은 습관을 받아들여야 되는 것입니다. Và chúng ta phải quyết tâm từ bỏ đi những thói quen cũ và phát triển, tăng trưởng những thói quen mới. 게으름과 나태함 버려버리고 Bỏ đi những sự lười biếng, biếng nhác. 생각하는 방식도 목표 지향적으로 미래를 향해서 그렇게 được thay đổi 바라보면서 suy nghĩ theo 꿈을 hướng 꾸고 전진해야 되는 có mục 것입니다. tiêu và có sự mơ ước về vương quốc của Đức Chúa Trời. 영적 성장을 위해서 계속해서 말씀을 읽고 또 듣고 상고하며 기도하는 그러한 노력이 필요한 것입니다. Và để được tăng trưởng về mặt tâm linh thì chúng ta phải luôn luôn đọc lời của Chúa, lắng nghe lời Chúa và cầu nguyện bằng lời của Ngài. 그렇게 노력하면 성령이 찾아오셔요. Và khi chúng ta nỗ lực và cố gắng hết sức như vậy thì chắc chắn rằng Đức Thánh Linh sẽ đến thăm viếng chúng ta. 왜냐하면 성령은 바라클레토스 돕는다라는 이름을 갖고 계시기 때문인 Bởi vì Đức 것입니다. Thánh Linh trong nguyên ngữ có nghĩa là Parakletos, nghĩa là đấng giúp đỡ, đấng vùi giúp. 저와 여러분들 돕기 위해서 성령으로 찾아와 주시는 것입니다. Đức Thánh Linh sẽ đến để vùi giúp, để giúp đỡ cho chúng ta. 성령께서 여러분의 옛 습관을 버려버리게 하고 Đức Thánh Linh sẽ 육의 đến để giúp 생각을 chúng ta được 영의 tăng 생각으로 trưởng, được trưởng thành, 바꾸도록 để từ 우리를 bỏ những thói quen cũ 도와주시게 되는 và để 것입니다. thay đổi tâm trí của chúng ta, suy nghĩ của chúng 그리고 ta. 작은 예수로 성장하게 해주시는 Và 것입니다. Đức Thánh Linh sẽ giúp cho chúng ta trở nên nỗ lực ngày càng giống như Chúa Giêsu càng hơn và trở nên Chúa Giêsu nhỏ trong thế gian này. 그러므로 여러분 노력하셔야 돼요. Và chúng ta phải cố gắng và phải có nỗ lực. 기도해야겠다. Phải quyết tâm cầu nguyện. 말씀을 Phải 상고해야겠다. quyết tâm suy gẫm lời của Chúa. 그리고 주일 예배 참여해야겠다. Phải quyết tâm đến hội thánh trong sự thờ phượng nhóm lại. 교회를 세워야겠다. Phải quyết tâm gây dựng hội thánh. 내 삶을 잘 가꾸어야겠다. Rồi phải quyết tâm đó là 믿음으로 mình phải sống một cách 가꾸어야겠다. đúng đắn theo lời của Chúa, sống bằng đức tin. 할렐루야. Amen. 무기력한 마음의 그런 삶을 끊어버리시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho chúng ta sẽ từ bỏ đi những điều gây cản trở cho sự tăng trưởng đức tin. 미래를 꿈꾸며 하나님 어떻게 살아야겠습니까? 하며 기도하는 저와 여러분 되시기를 바라겠습니다. Và tôi cũng mong ước rằng tất cả chúng ta sẽ cầu nguyện để có mục tiêu và có sự mơ ước trong tấm lòng. 출애굽했던 이스라엘 백성 중에 1세대는 여호수아 갈렙만 이렇게 가나안 땅에 들어가고 나머지는 들어가지 못했습니다. Trong số tất cả những người dân Israel đã ra khỏi Ai Cập thì chỉ có duy nhất Caleb và Giô-suê là người thuộc thế hệ đầu tiên được vào đất hứa. 왜 그런 결과가 나왔습니까? Tại sao lại có kết quả như vậy ạ? 그들은 애굽 땅에 대한 과거에 대한 생각에 머물렀기 때문인 것입니다. Bởi vì tất cả những người Israel thì luôn luôn hối tiếc, luôn luôn tiếc nuối về cái cuộc sống cũ ở tại 애굽에 Ai Cập. 있었으면 좋았을 걸 원망 불평했습니다. Họ luôn luôn tiếc rằng là ở Ai Cập mình sẽ sống tốt hơn, rồi lầm bầm và oán trách. 현실이 과거가 어찌했든 우리는 미래를 향해 바라보고 노력해야 되는 것입니다. Nhưng mà họ quên mất rằng là cần phải nỗ lực, cần phải cố gắng để mà hướng đến đất hứa là đất mà Đức Chúa Trời đã ban cho. 새로운 땅, 가나안 땅을 향한 그런 믿음을 가져야 되는 것입니다. Phải mặc lấy đức tin để mà đến nhận lấy đất hứa là đất mà họ đã mơ ước và Đức Chúa Trời đã ban cho. 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅을 하나님 바라보게 하셨듯이 우리도 미래에 하나님께서 주실 약속의 축복들을 바라보며 전진해야 되는 것입니다. Giống như dân Israel thì phải nhìn xem về đất hứa là đất đượm sữa và mật và tiến lên. Thì chính chúng ta cũng phải nhìn xem về mục tiêu và sự mơ ước mà Đức Chúa Trời đã đặt để cho chúng ta. 작은 예수로 성장하시기를 축복하겠습니다. Và một lần nữa tôi chúc phước cho quý vị, chúng ta sẽ được tăng trưởng như là Chúa Giêsu nhỏ. 그러므로 우리가 미래를 바라볼 때 두려운 마음 또 그 해야겠다는 의지 이런 것들이 멈춰서면 성장하지 못하고 오히려 퇴보하게 되는 것입니다. Và giống như dân Israel thì có thể là sợ hãi khi mà hướng về đất hứa, thì khi chúng ta có những sự mơ ước hay là có những mục tiêu thì mình cũng đối diện với những sự sợ hãi, lo lắng. 여러분 우리가 요즘 운동 건강을 위해서 걷기 운동 같은 거 하잖아요. Quý vị có tập thể dục buổi sáng, có đi bộ buổi sáng để mà giữ sức khỏe không ạ? 집에 누워만 계세요. Hay là quý vị chỉ là nằm ở nhà thôi ạ? Quý vị có tập thể dục không ạ? 걷기 운동이라도 하시길 바라겠습니다. Nên mong rằng là quý vị dù là đi bộ thôi thì cũng cố gắng để đi bộ để tập thể dục ạ. 몸을 관리하기 위해서 그러한 운동을 해야 되는 것처럼 영적인 것도 관리를 위해서 노력해야 되는 것입니다. Chúng ta nỗ lực để mà tập thể dục để mà duy trì sức khỏe của cơ thể này, thì cũng như vậy chúng ta cũng phải nỗ lực để có thể 작은 duy trì sức 예수로 khỏe 우리가 về mặt tâm linh. 성장하기 위해서 기도하고 찾고 두드려야 되는 것입니다. Chúng ta phải hết lòng hãy kêu cầu, hãy tìm kiếm, hãy gõ cửa. 하나님께서는 우리에게 미래를 계획하고 계세요.
Bởi vì Đức Chúa Trời có một kế hoạch tuyệt vời dành cho chúng ta. 베드로후서 3장 11절에 Xin quý vị cùng đọc trong Phi-e-rơ 13절입니다. 이 nhì đoạn 모든 3 것이 câu 이렇게 11 đến câu 13. 부러지리니 너희가 어떠한 사람이 되어야 마땅하느냐 거룩한 행실과 경건함으로 하나님의 날이 임하기를 바라보고 간절히 사모하라. 그날에 하늘이 불에 타서 풀어지고 체질이 뜨거운 불에 녹아지려니와 우리는 그의 약속대로 의에 거하는 바 새 하늘과 새 땅을 바라보도다. 미래를 바라보라고 얘기하고 계세요. Xin quý vị chúng ta cùng khởi sự đọc. Vì mọi vật đều phải bị tiêu tan như thế, nên anh em càng phải sống cuộc đời thánh khiết và tin kính, trong lúc nóng lòng trông đợi ngày của Đức Chúa Trời mau đến. Đó là ngày mà các tầng trời sẽ bị thiêu đốt và hủy diệt, các nguyên tố sẽ bị tan chảy trong lửa. Nhưng theo lời hứa của Ngài, chúng ta trông đợi trời mới, đất mới là nơi sự công chính ngự trị. Amen. 멈춰서면 성장하지 않는 것입니다. Nếu chúng ta dừng lại, chúng ta thì sẽ không có cái sự phát triển nữa. 미래를 바라보고 우리가 기도하고 또 노력해야 되는 거예요. Thế nhưng nếu chúng ta cứ nhìn xem về phía trước, nhìn vào tương lai, thì chúng ta nỗ lực. 분명한 사실은 노력하면 하나님께서 복을 주신다는 것입니다. Và một sự thật hiển nhiên là nếu chúng ta nỗ lực để tham dự vào trong vương quốc của Đức Chúa Trời thì chắc chắn chúng ta sẽ được tăng trưởng và nhận được sự chúc phước của Ngài. 아브라함이 하나님을 섬기기 위해서 그 메소포타미아 문명의 땅을 떠나서 알지 못하는 땅으로 그렇게 전진했기 때문에 노력했기 때문에 하나님께서 그 천하 만민이 그를 통해서 복을 얻는 복의 근원으로 삼아 주신 것입니다. Chúng ta nhìn thấy Abraham mà ông đã rời khỏi vùng văn minh Mesopotamia để mà đi theo lời hứa của Đức Chúa Trời, đi theo lời chỉ dẫn của Đức Chúa Trời đến vùng đất mà Chúa sẽ chỉ cho, để mà bởi sự nỗ lực đó, bởi đức tin đó mà ông đã được trở nên là tổ phụ của đức tin. 뭔가 기적이 일어나려면 Nếu như mà thực sự Abraham không làm gì hết, không có nỗ lực gì hết, 기도하셔야 돼요. thì sẽ không đạt được kết quả này. Nên 뭔가 기적이 일어나려면 nếu chúng ta nỗ lực thì mới có nhìn 꿈을 thấy được 가져야 phép 되는 lạ. 것입니다. Nếu chúng ta hết lòng cầu nguyện và nhìn xem 뭔가 sự mơ 기적이 ước, 일어나려면 nếu chúng ta muốn nhìn thấy được Đức Chúa Trời hành động, 우리 영상 지체들 잘 들으세요. 노력해야 돼요. thì chúng ta phải nỗ lực, đặc biệt là thế hệ trẻ, đặc biệt là 그저 các bạn dân 떠먹여 gian. 주는 거는 어린아이예요. 어린아이. 막 떠먹여 주는 건 어린아이. Chúng ta phải trở nên là một người có cái sự nỗ lực, cố gắng. 아셨죠? Amen. 한국 사람 아멘 하는 것 같았어요. Chúng ta phải amen theo kiểu Hàn Quốc nữa. Amen. 자, 한국 사람은 많은 사람들이 새벽 일찍 일어나서 새벽 예배에 참여합니다. Ở Hàn Quốc thì có rất là nhiều người thức dậy từ sáng sớm để mà tham dự buổi cầu nguyện sáng sớm. 근면하고 성실한 모습을 새벽 예배를 통해서 찾아볼 수 있는 거예요. Và chúng ta có thể nhìn thấy là một tín đồ có thực sự là trung tín hay không, siêng năng hay không, thì nhìn thấy qua cái thì giờ cầu nguyện buổi sáng sớm. 새벽 예배에 나와서 뭐 하느냐? 자녀들 위해서 기도하고 또 자신의 미래를 위해서 기도하는 거예요. Bởi vì buổi cầu nguyện buổi sáng đó là cầu nguyện cho gia đình, cầu nguyện cho con cái, cầu nguyện cho công việc. 할렐루야. Amen. 그런 그 결과는 아브라함의 축복이 따라 붙게 되는 것입니다. Và nếu hết lòng cầu nguyện và nhờ cậy Chúa thì trở nên giống như là Abraham, là người có đức tin. 한국 사람들 성실해요. 그리고 새벽에 그렇게 새벽 예배에 나가서 그렇게 하나님 앞에 부르짖고 또 직장에 가서 신우 예배라는 것을 드려요. 그 직장 동료들끼리 모여서 예배를 드려요, 아침에. Và ở Hàn Quốc thì các tín hữu sau khi cầu nguyện buổi sáng rồi đi đến công ty làm việc, rồi ở trong công ty thì cũng có một buổi nhóm của công ty nữa, buổi nhóm tế bào của công ty. 저녁에 또 회사 끝나면은 교회로 모여가지고 또 저녁 기도회를 해요. Rồi sau giờ làm buổi tối, buổi tối thì cũng đến hội thánh để cầu nguyện buổi tối. 놀라운 일이죠, 여러분. Rất là ngạc nhiên đúng không ạ? Rất là lạ đúng không ạ? 신앙 성장을 통해서 작은 예수로 성장하니까 하나님의 복이 그들에게 따라붙기 시작하는 것입니다. Thế nhưng từ cái sự hết lòng thờ phượng, hết lòng cầu nguyện như vậy mà được tăng trưởng trong đức tin. 하나님이 thấy công 삶의 việc của Đức 주인이 Chúa 되어 Trời 주시는 것입니다. và nhận biết rằng chính Đức Chúa Trời là chủ nhân đời sống của chúng ta. 베트남에도 올 전반기 경제 성장률이 7%인데 놀라운 일입니다. Và Việt Nam thì đã có mức tăng trưởng kinh tế đó là 7% trong nửa đầu năm. 새벽 3시만 되면 벌써 시장에 이렇게 물건이 배열해 놔요. Và nếu dậy từ lúc 3 giờ sáng thì có thể nhìn thấy trên đường đi đến Dân San những người mà bán buôn là họ đã bắt đầu làm hoạt động rồi. 성실하구나.
잘 되는 이유가 있구나라는 것을 깨닫습니다. Nên là tôi nhìn thấy rằng là họ đã làm việc siêng năng và từ sáng sớm như vậy, nên là tăng trưởng là đúng rồi. 한국이 그랬듯이 이 근면하고 성실한 모습이 이 베트남에 있는 것 같습니다. Và tôi cũng nhìn thấy rằng người Việt Nam cũng rất là siêng năng chăm chỉ, giống như là người Hàn Quốc. 이 근면하고 성실한 모습이 신앙으로 믿음으로 연결되기를 축복하겠습니다. Nhưng tôi càng chúc phúc cho quý vị, không chỉ là siêng năng nỗ lực trong công việc mà còn siêng năng nỗ lực trong đời sống đức tin. 아멘. Amen. 할렐루야. Amen. 최선을 다해 노력하며 신앙 성장을 이뤄 가시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phúc cho quý vị, chúng ta sẽ nỗ lực, cố gắng hết sức để đức tin của chúng ta được tăng trưởng, được lớn lên. 할렐루야. Amen. 여러분 노력하면은 하나님께서 복을 주십니다. Và khi chúng ta cố gắng, chúng ta nỗ lực hết sức như vậy thì chính Đức Chúa Trời sẽ nhìn thấy và Ngài ban phước cho chúng ta. 이렇게 작은 예수로 성장하기 위해서 셋째로 주인을 바꿔야 됩니다. Và thứ ba, để chúng ta được tăng trưởng trở nên là Chúa Giêsu nhỏ thì chúng ta phải thay đổi chủ sở hữu. 항해할 때 배가 이렇게 항해할 때 모든 결정은 선장에 의해 결정됩니다. Khi đi thuyền thì tất cả mọi quyết định thì đều được đưa ra là bởi người thuyền trưởng. 그러므로 우리 인생의 선장이 예수님으로 하나님으로 그렇게 주인을 바꿔드려야 되는 거예요. Cho nên để chúng ta được tăng trưởng trong đức tin thì chúng ta phải trao cái ghế thuyền trưởng này cho Chúa Giêsu. 우리가 순간 나 스스로 생각하고 판단해서 결정할 때가 너무너무 많이 있어요. Có rất là nhiều lúc, nhiều khi trong đời sống của chúng ta mình đưa ra suy nghĩ và hành động dựa trên cái ý nghĩ riêng của mình. 그때 잠깐 우리 순간 기도하는 그 능력을 발휘하셔야 돼요. Thế nhưng tôi mong ước rằng trước khi quý vị đưa ra một lựa chọn, một quyết định nào đó thì chúng ta 순간 다급할 때 hãy đặt câu hỏi, hãy 예수님이라면 cầu nguyện. 어떡하셨을까라고 하나님을 찾아야 되는 것입니다. Nếu là Chúa Giêsu thì Ngài sẽ làm gì trong tình huống này? 생명을 얻기 위해서 예수님을 내 마음에 모시고 그분 앞에 질문해 드려야 되는 거예요. Để chúng ta có được sự sống, để chúng ta sống sót được thì chúng ta phải mời Chúa Giêsu vào trong đời sống của chúng ta. 잠언서 4장 23절에 무릇 지킬 만한 것보다 내 마음을 지키라 생명의 근원이 이에서 난다고 Châm 말하고 ngôn đoạn 4 있습니다. câu 23: Hãy cẩn thận giữ tấm lòng của con hơn hết, vì các nguồn sự sống do nơi nó mà ra. 하나님께서 내 마음에 무엇이라고 말씀하는지 깊이 생각하고 행동하라 말하고 있는 것입니다. Chúa đang phán với chúng ta rằng là hãy giữ lời của Chúa, suy nghĩ một cách sâu sắc về lời của Ngài, 그럼- phán với lòng mình rồi sau đó mới hành động. 그러면 하나님이 우리의 주인이 되어 주셔서 하나님이 일하시는 것입니다. Như vậy khi chúng ta nhận biết và nhận biết rằng chính Chúa mới là chủ nhân đời sống của chúng ta thì chúng ta mới có thể được tăng trưởng, 고린도전서 được lớn lên. 13장 11절인데 xin mời chúng ta 내가 cùng đọc 어렸을 trong Cô-rinh-tô nhất 때는 đoạn 말하는 13 것이 câu 11. 어린아이와 같고 Xin chúng ta 깨닫는 cùng khởi 것이 sự đọc. 어린아이와 같고 Khi còn là 생각하는 con 것이 trẻ, 어린아이 tôi 같고 nói như con trẻ, 장성한 suy 사람이 nghĩ như 되어서는 con trẻ, 어린아이의 lý 일을 luận như 버렸노라. trẻ con. Nhưng khi đã trưởng thành, tôi bỏ những điều thuộc về trẻ con. 할렐루야. Amen. 어린아이 같은 그런 것들 버려버리고 이 작은 예수로서 우리가 성장하기를 축복하겠습니다. Nhưng khi đã trưởng thành, tôi bỏ những điều thuộc về trẻ con. Tôi chúc phúc cho tất cả chúng ta sẽ được trở nên là những người trưởng thành trong tâm linh. 내 생각과 고집대로 행동하는 것을 이제는 하나님의 뜻을 깨닫고 그 뜻대로 행동해야 될 그러한 신앙의 성장이 저와 여러분들에게 있으시기를 축원하겠습니다. Tôi chúc phúc cho quý vị, chúng ta thay vì hành động theo suy nghĩ và sự cố chấp của riêng mình thì giờ đây chúng ta phải hành động và biết được ý muốn của Đức Chúa Trời và hành động theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 예수님은 저희들의 그 놀라운 은혜를 주시기 위해서 십자가에 몸짓고 피 흘려 주셨습니다. Chính Chúa Giêsu Ngài đã đến thế gian này để gánh lấy thập tự giá để cứu rỗi chúng ta. 왜냐하면 예수님은 하나님의 뜻을 아셨기 때문입니다. Bởi vì là chính Chúa Giêsu Ngài hiểu biết được ý muốn của Đức Chúa Cha. 어린아이에서 떠먹여줘야지 사는 그러한 인생들이 아니라 이제는 노력으로 성장해서 하나님을 올바로 섬기는 그러한 자녀들로 성장시키기 위해서 그러한 역사를 이루어 주신 것입니다. Nên tôi chúc phúc cho quý vị, chúng ta cũng nhìn xem Chúa Giêsu để chúng ta được tăng trưởng, trở nên người hiểu biết ý muốn của Đức Chúa Trời và hành động theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 예수님은 자신을 십자가에 못 박은 인생들을 저들의 죄를 알지 못하니 저들을 용서해 달라고 그렇게 기도하셨던 분이에요. Và chính Chúa Giêsu Ngài đã cầu nguyện khi Ngài ở trên thập tự giá, bị đóng đinh trên thập tự giá thì Ngài cầu nguyện rằng lạy Cha xin tha cho họ vì họ không biết điều mình đang làm. 우리가 어떻게 원수를 용서할 수 있겠습니까? Làm thế nào mà chúng ta có thể là tha thứ cho kẻ thù nghịch mình và còn cầu thay cho kẻ thù ạ? 우리가 어떻게 서로를 사랑할 수 있겠어요? Làm thế nào để chúng ta có thể là yêu thương lẫn nhau? 그러나 예수님 때문에 내가 용서하고 사랑할 수는 있는 것입니다. Chỉ trong Chúa Giêsu,
Chỉ trong Chúa Giêsu thì chúng ta mới có thể làm được điều đó, có thể là cầu nguyện cho kẻ thù, yêu thương kẻ thù nghịch, yêu thương lẫn nhau. 예수님 때문에 Vì có Chúa Giêsu, vì Chúa Giêsu. 작은 예수로 성장하셔서 Vì chúng ta được tăng trưởng trở nên là giống như Chúa Giêsu nhỏ. 하나님을 주인으로 모셔드리기를 Và 축복하겠습니다. tôi chúc phước cho quý vị, chúng ta sẽ chấp nhận Đức Chúa Trời là chủ nhân đời sống của mình. 예수님 때문에 용서하고 사랑할 수 있는 우리가 되시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho quý vị, chúng ta sẽ sống một đời sống tha thứ, sống một đời sống yêu thương như chính Chúa Giêsu Ngài đã yêu thương và tha thứ chúng ta. 한국에 유명한 최성규 아나운서라는 분이 계셨는데요. Ở Hàn Quốc thì có một phát thanh viên rất là nổi tiếng tên là Choi Seung-kyu. 아나운서. Đây là một MC, một người dẫn chương trình. 그분이 방송을 끝내고 이제 집으로 돌아간 차에서 급하게 전화를 받았어요. Và trên đường trở về nhà thì anh nhận được một cú điện thoại rằng đó là con gái gặp tai nạn. 그 어린 딸이 그만 사고로 죽었다는 얘기를 전화로 들은 거예요. Và thậm chí là cái tin tức đó là con gái gặp tai nạn và đã bị chết rồi. 이 아나운서가 불교인이었는데 순간 하나님을 찾았습니다. Và vốn dĩ người phát thanh viên này là một Phật tử, một người theo Phật giáo. Thế nhưng mà trong cái khoảnh khắc đó thì anh mới cầu nguyện tìm kiếm Đức Chúa Trời. 오 주여. Anh cầu nguyện rằng là ôi Chúa ơi, 하나님, Chúa ơi, 내 딸을 살려주시면 nếu Chúa cứu con gái của con, 내가 하나님 잘 섬기며 살겠습니다. con sẽ sống một cuộc đời tốt đẹp để phục vụ Chúa. 주인을 바꾼 것입니다. Con sẽ thay đổi, con sẽ phục vụ Ngài. 그리고 병원에 달려가서 딸아이의 몸을 어루만지면서 엉엉 울기 시작했습니다. Thế rồi anh chạy nhanh đến bệnh viện rồi ôm con gái nhỏ của mình và cứ vuốt ve con gái, cứ ôm con gái và khóc lóc. 그런데 한참을 그렇게 딸을 어루만지면서 하나님을 찾았더니 딸아이의 목에 걸려있던 핏덩이가 툭 튀어나오면서 가쁜 숨을 쉬기 시작했습니다. Thế nhưng sau khi cái người phát thanh viên này đến bệnh viện ôm con gái và cầu nguyện như vậy thì bỗng nhiên con gái gọi là ho bật một cái thì một cục máu đông ở trong cổ nhảy bật ra, rồi con gái bắt đầu thở hổn hển. 놀라운 기적입니다. Giống như là một phép lạ, kỳ diệu đã được xảy ra. 할렐루야. Amen. 그 뒤로 이 세상 방송에서 잘 나가던 이 아나운서가 세상 방송을 다 끊고 기독교 방송국 아나운서로 활동하면서 하나님을 주인으로 모시면서 잘 살고 있는 것입니다. Và sau này anh phát thanh viên này thì đã từ bỏ cái công việc phát thanh viên ở ngoài đài truyền hình và trở nên là một phát thanh viên cho đài truyền hình Cơ Đốc và hết lòng hầu việc Đức Chúa Trời. 오늘 이 예배를 통해서 Nên thông qua buổi thờ phượng 부ổi sáng ngày hôm 저와 nay, 여러분들도 tôi và quý vị 작은 예수가 되어서 chúng ta cũng hãy quyết tâm sống như là Chúa 예수 Giêsu 잘 nhỏ, 믿고 để chúng ta hết lòng tin cậy 하나님 Chúa 잘 Giêsu, 섬기고 hết lòng hầu việc Đức Chúa Trời, 교회를 hết 세우고 lòng gây dựng hội thánh 복음을 và hết lòng 말하겠노라 truyền giảng tin lành. 결단하시기를 Chúng ta 축복하겠습니다. hãy quyết tâm sống một đời sống truyền giảng tin lành như 그 vậy. 결단으로 미래를 바라보며 힘차게 전진하시기를 축복하겠습니다. Và tôi chúc phước cho quý vị. Khi chúng ta quyết tâm thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ tiến về phía trước và nhận được sự chúc phước của Ngài. 신앙의 성장을 여러분의 삶을 믿음으로 가꾸어 가시기를 축복하겠습니다. Và xin Chúa ban phước cho tất cả quý vị, đức tin được tăng trưởng, được lớn lên. 더욱 나누고 Để chúng ta sống một đời sống 베풀고 chia sẻ, ban cho, 선교하고 sống một đời sống cứu trợ, 구제하면서 sống một đời sống giúp đỡ người khác. 그러한 하나님의 영광을 나타내는 작은 예수로서의 신앙 성장이 있으시기를 축복하겠습니다. Khi đó thì chắc chắn rằng đó là đời sống đức tin được tăng trưởng. 이것이 여러분에게 기쁨이 될 것입니다. Và quý vị cũng sẽ hưởng được sự vui mừng mà Chúa ban cho chúng ta. 세상이 줄 수 없는 기쁨이 되는 Đó 거예요. là sự vui mừng mà thế gian không thể ban cho. 아, 내가 인생을 잘 살았구나 고백하게 될 것입니다. Để quý vị có thể là được xưng nhận với Chúa rằng và xưng nhận rằng là mình đã sống một đời sống xứng đáng, một đời sống được vui lòng Đức Chúa Trời. 하나님께서 착하고 충성된 종아 내가 작은 일에 충성하였으므로 더 큰 것을 맡기겠노라 그렇게 화답해 주시는 인생이 되게 될 것입니다. Và tôi chúc phước cho quý vị, khi chúng ta gặp được Chúa thì Chúa sẽ khen ngợi quý vị rằng hỡi đầy tớ ngay lành và trung tín kia, được lắm, ngươi đã trung tín trong công việc nhỏ, hãy đến hưởng sự vui mừng với Chúa của ngươi. 멈춰 있는 신앙이 아니라 Đức tin của chúng ta 작은 không phải là 예수로 đức tin dừng 성장하는 lại, 신앙, không phải là đức tin đứng im, 말씀으로 đức tin 그 được 신앙을 tăng trưởng, 이루어가고 đức tin được lớn lên, 도전하면서 được chấp 이루어가시기를 nhận, được vượt qua mọi thách thức 하나님의 영광이 되시기를 và bày tỏ vinh quang của Đức Chúa Trời. 예수님의 이름으로 축원하겠습니다. Một lần nữa nhân danh Chúa và tôi chúc phước cho tất cả quý vị. 축복하겠습니다. Xin Chúa ban phước cho tất cả quý vị. 아멘. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện. 하나님, Kính lạy Chúa,
오늘 우리 희망교회 함께 예배하는 예배자로 서게 하시니 감사합니다. Chúng con cảm ơn Chúa vì buổi sáng ngày hôm nay chúng con được cùng nhau thờ phượng Chúa ở tại hội thánh Tin lành toàn diện hy vọng này. 우리 끄엉 목사님과 또 우리 사모님, 우리 성도들이 함께 하나님을 찬양하고 우리 영산의 제자들이 함께 하나님을 높여드립니다. Chúa ơi, tất cả chúng con từ mục sư quản nhiệm đến tất cả các tín hữu của hội thánh và các thành viên của dân san được hiệp lòng để thờ phượng Đức Chúa Trời. 하나님 말씀하시고 Xin Chúa phán lời của Ngài cho chúng con 응답하셔서 và Ngài đáp lời sự cầu nguyện của chúng 착하고 con. 충성된 종이라 일컬음 받게 하여 Và 주시며 Chúa giúp đỡ chúng con để sống trở nên một đầy tớ ngay lành và trung tín của Chúa. 혹 신앙으로 멈춰져 있다면 Xin cho chúng con được tăng trưởng trong đức tin. 믿음으로 성장할 수 있도록 말씀을 Xin Chúa 주시옵소서. phán lời Ngài để chúng con nhận lấy lời của Chúa và để tăng trưởng. 내가 너와 함께 하겠노라고 말씀하여 Chúa 주시옵소서. ơi, Ngài phán với chúng con rằng Ngài thường ở cùng với chúng con luôn cho đến khi tận thế. 내가 힘차게 믿음으로 전진하겠노라 각오했으니 내가 너와 함께 하겠노라 말씀하여 Chúa 주시옵소서. phán với chúng con rằng hãy mặc lấy đức tin và quyết tâm sống nhờ cậy Ngài cho đến khi gặp Chúa. 우리가 인생 끝까지 하나님을 섬기며 살아가겠습니다. Chúa ơi, chúng con quyết tâm sống suốt cả cuộc đời này bằng đức tin và chỉ nhờ cậy tin cậy Chúa mà thôi. 이 결단의 고백을 받아 Xin 주시옵소서. Chúa Ngài tiếp nhận và chấp nhận sự công bố đức tin này của chúng con. 좋은 일로 찾아와 주시고 Xin Chúa Ngài ban ơn để mọi công việc tốt lành 응답받는 sẽ xảy 일들로 đến trên đời 하나님 sống chúng con. 넘쳐나는 인생의 여정을 살게 하여 Xin cho chúng con được 주시옵소서. nhận lấy sự đáp lời cầu nguyện từ nơi Ngài. 오늘 이 성전에 하나님의 영으로 충만하게 채워주시고 Xin Đức Linh đầy dẫy trên mỗi một chúng con. 오늘 기도할 때 그 기도의 아버지 Xin cho chúng con khi 제목들이 cầu nguyện, 하나님 chúng con nhận biết ý 응답으로 muốn của Ngài và xin 몰려오게 Chúa 해 đáp lời sự cầu nguyện của chúng con. 주시옵소서. 감사합니다. Chúng con cảm tạ ơn Ngài. 예수님의 이름으로 Chúng con hiệp ý 기도하옵나이다. với nhau thành tâm cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘 할렐루야. 아멘. 하나님 영광 받아주시니 Ta vỗ tay ngợi 감사합니다. khen Chúa, cảm 우리의 tạ Chúa. 신앙을 성장시켜 주실 줄 믿습니다. Chắc chắn rằng đức tin của quý vị chúng ta 우리 sẽ 그 được tăng 자리에 trưởng. 일어나서 Xin mời quý vị 잠시 đồng đứng lên, chúng ta 찬양하고 cùng thờ 기도하시는 phượng 시간 Chúa và cùng 갖겠습니다. cầu nguyện trong thời giờ